Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Playzone TV. Mặc dù bây giờ đã gần hết tháng 12 rồi, tuy nhiên thì mình mới có video tổng hợp lại những góc máy chơi game đẹp nhất tháng 11 tại group Việt Nam Gaming Show. Và như thường lệ trong video này chúng ta sẽ có 10 góc máy, trong đó thì sẽ có một góc duy nhất đạt danh hiệu vô địch trong tháng 11 và sẽ nhận được phần quà đầu tiên là một chiếc cúp pha lê in tên riêng đến từ nhà tài trợ là Playzone. Tiếp đó chúng ta sẽ có một phần quà nữa hiện tại thì vẫn đang trong vòng bí mật đến từ nhà tài trợ, và tổng giải thưởng đến từ nhà tài trợ sẽ có mức giá từ khoảng tầm 3 cho đến 5 triệu. Ngoài ra 9 bạn còn lại trong top 10 sẽ mỗi bạn được một phần quà là một mã giảm giá 10% khi mua một sản phẩm gaming gear bất kỳ tại cơ sở Playzone Hồ Chí Minh hoặc Hà Nội, hoặc thậm chí là kể cả mua online. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đi tìm kiếm 10 góc máy chơi game đẹp nhất Việt Nam tháng 11 năm 2017 tại group Việt Nam Gaming Show. Góc máy đầu tiên của tháng này là một góc máy đạt lượng like khủng khiếp nhất, lên tới 1.800 likes, và hình ảnh của góc máy này cũng đã được một fanpage thông tin dành cho giới trẻ rất nổi tiếng đăng lại. Thực ra thì chủ góc máy chúng ta chẳng có gì xa lạ cả, chính là bạn Quân Trần đã có mặt trong một cuộc thi vài tháng trước, và lần thi đó thì bạn Quân đã dùng em gái để câu like. Tuy nhiên thì cuộc thi lần này bạn đã đổi chiến thuật, đó chính là nhờ luôn cô vợ mới cưới để câu, và quả thật chiến thuật này đã khá thành công. Ngoài ra thì bạn Quân cũng không ngần ngại chia sẻ luôn rằng trong hình ảnh của bạn là hai cô vợ. Tuy nhiên thì sau khi đăng dòng cáp như thế này thì không còn thấy bạn Quân online trên Facebook nữa. Không biết có phải cô vợ cả đã bị cô vợ hai mới cưới cho vào xỏ rác rồi hay không? Nói vui vẻ một chút vậy thôi, chúng ta hãy cứ điểm qua lại cấu hình góc máy của bạn Quân. Bao gồm Core i5 6500, KGTX 1060, RAM 16GB Trident Z RGB. Về gear chúng ta sẽ có bàn phím cơ K95 Platinum, chuột Logitech G900, tai nghe Razer Nano World Wireless và một con CM Storm Max Punk. Và bạn có sử dụng chiếc màn LG rất to 34UC79G. Bạn Quân cũng chia sẻ thêm rằng với dòng máy này thì chủ yếu bạn sử dụng để nghe nhạc, xem phim, thỉnh thoảng chơi CSGO, PUBG, vì bây giờ bạn đã đi làm cả ngày, thêm vào đó thì cũng mới lấy vợ, thế nên là không có thời gian để chơi game. Cảm ơn bạn Quân và chúc ba vợ chồng bạn trăm năm hạnh phúc. Nếu như góc máy đầu tiên được lên một fanpage rất lớn thì góc máy thứ hai của chúng ta còn được lên cả một trang báo rất lớn nữa cơ. Với tiêu đề đó chính là 9x gặp rắc rối khi sở hữu bộ siêu nhân mạ vàng 100 triệu đồng. Mặc dù ai cũng biết rằng báo chí rất thích giật tít, tuy nhiên thì nhìn góc máy của bạn Trường Nguyễn chắc chắn các bạn cũng sẽ phải giật mình. Trong khi chúng ta đã quá quen thuộc với những bộ sưu tập tượng các nhân vật trong các bộ anime, manga, cụ thể như 7 viên ngọc rồng, thì bạn Trường Nguyễn lại chơi hẳn một bộ sưu tập siêu nhân, và đây là những hình tượng mà gắn liền với tuổi thơ của bất kỳ 9x nào mà chắc chắn nhiều 10x bây giờ không biết. Nổi bật và chói lòa nhất chắc chắn là bộ sưu tập mô hình người máy gao được mạ bạc và mạ vàng. Đây toàn là những đồ chơi có độ hiếm cực cao, trong đó có bộ gao kinh mạ vàng mà Trường sở hữu thì có giá lên tới là 86,6 triệu đồng, được mạ vàng 14K, và nó cũng là bản đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam tính đến thời điểm hiện tại. Không chỉ sở hữu bộ sưu tập mô hình khủng để góc máy của bạn Trường cũng không phải dạng vừa, khi mà chúng ta sẽ có con chip i7-7700, VGA 1080 Ti, RAM 16GB, và cấu hình này dùng để chạy song song hai màn hình 21:9. Ngoài ra thì bạn Trường còn là một người yêu thích các tựa game đua xe, thế nên bạn không quên trang bị một bộ vô lăng và bàn đạp đến từ Logitech. Cảm ơn bạn Trường về bộ sưu tập không chỉ đắt tiền mà còn rất hiếm. Bên trên chúng ta vừa nhắc đến 7 viên ngọc rồng thì bên dưới đã có ngay rồi. Chắc chắn đây sẽ là một chủ đề không bao giờ cũ với các dân chơi mô hình. Góc máy của bạn Hào Lâm cũng nổi bật với chiếc giá sách bên cạnh, nhưng không để sách mà để hàng loạt các mô hình nhân vật trong bộ truyện những viên bi rồng. Và về phần góc máy sử dụng do không có nhu cầu chơi quá nhiều, chủ yếu là game Battlefield 1, Battlefield 4 và Liên minh huyền thoại, thế nên bạn Lâm cũng không nâng cấp quá nhiều cho bộ máy của mình, và cũng sử dụng cấu hình tuy cũ nhưng cũng khá là đủ xài với main MSI H97 Gaming 3, CPU i7-4790 và cả đồ họa iCafe GTX 1060. Và thêm vào đó thì bạn là một nhiếp ảnh gia, thế nên bạn Lâm cũng trang bị cho mình một chiếc màn VisionX 2K VX3209 với mức giá khá hợp lý. Rất cảm ơn bạn Lâm và chúc bạn chụp được nhiều bức ảnh đẹp và giữ mãi đam mê của mình đối với những viên bi rồng. Có những người dùng cả thanh xuân để xây dựng một góc máy toàn RGB, tuy nhiên thì có những người lại chỉ yêu thích một sự đơn giản, mạnh mẽ, nam tính nhưng đầy chất riêng. Là một fan hâm mộ của Batman, bạn Hoàng Long cũng đã xây dựng một bộ case riêng cho mình theo chủ đề này. Chiếc vỏ case InWin chắc chắn sẽ rất phù hợp để thể hiện ý tưởng này. Với việc phối tông màu bạc đen cực kỳ cục xúc, cộng với đó phần mặt trước được trang bị một tấm kim loại phay xước, gia tăng thêm phần mạnh mẽ. Không chỉ dừng lại ở đó thì để hài hòa với bộ vỏ, phần nội tạng bên trong được thiết kế rất phù hợp, từ việc lựa chọn linh kiện với hai tông màu cũng là đen bạc. Bo mạch chủ MSI Z170 Titanium, RAM Corsair Dominator Platinum 4 thanh 8GB, và chúng ta cũng có con chip i7-7700K cùng với chiếc card đồ họa Asus GTX 1080 Strix, và chắc chắn cấu hình này có thể quẩy bất kỳ loại game nào trên thị trường. Không chỉ dừng lại ở đó, ngay cả đến những đường ống tản nước cũng được sơn giả kim loại, khiến cho bộ máy của chúng ta càng thêm phần mạnh mẽ. Về gear thì thí chủ này cũng rất đơn giản với Ozone Strike Pro và con chuột Asus ROG CK có lẽ là được tặng kèm. Rất cảm ơn chủ thớt đã tham gia cuộc thi với góc máy cực kỳ nam tính.
Đến với cuộc thi của chúng ta tháng nào cũng vậy, chắc chắn không thể thiếu vắng góc máy của các bạn nữ. Và tháng này chúng ta sẽ có bài dự thi của bạn Trâm Anh. Nếu như game thủ thường thần tượng các nhân vật truyện tranh, game, phim ảnh thì thần tượng của bạn Trâm Anh lại là Einstein, một nhà khoa học vĩ đại. Điều đó thể hiện ở cả hình nền lẫn tấm hình in đặt trong case của bạn. Bạn Trâm Anh có chia sẻ sở thích của mình là gear, giày và du lịch. Và hiện tại thì bạn đang là một tiếp viên hàng không, kiêm nghề tay trái là một người thiết kế dạo. Chả vậy mà chúng ta có một góc máy được bày trí cực kỳ hợp lý và bắt mắt. Ngoài ra thì cấu hình của bạn Trâm Anh sử dụng cũng đặc biệt phù hợp cho công việc thiết kế. Với bộ main Gigabyte X150 Plus, chip Intel Xenon 1250V6, RAM 16GB, card đồ họa Quadro P2000 và thêm vào đó là một chiếc màn hình Dell Ultrasharp U2414H. Mặc dù không chơi quá nhiều game nhưng bộ gear của bạn chắc chắn cũng khiến nhiều nam nhân mơ ước với tai nghe Corsair Voice Pro USB, giá để tai nghe Corsair ST100, bàn phím cơ K70 Lux RGB Brown Switch và với cả bàn di chuột Polaris đến từ Corsair. Hiện tại thì bạn Trâm Anh có chia sẻ đã chuyển nhà ra một góc mới và góc này thì theo mình thấy còn đẹp hơn nhiều lần. Chúng ta hãy cùng xem video. Và vì có nhiều bạn hỏi xem là các đồ vật trang trí mùa đâu thì bạn Trâm Anh cũng chia sẻ thêm là cái cây có cái đèn thì là cái cây xong cuốn cái đèn vào. Quả địa cầu thì là một món quà mua từ bên Đan Mạch. Còn riêng bàn thì do bạn tự thiết kế, tự đưa thợ cắt với sơn. Còn lại thì đèn LED ở bàn là do bạn tự làm hết, từ mạch cho đến nạp cốt và đi LED. Rất cảm ơn bạn Trâm Anh với góc máy có thể coi là đẹp nhất từ trước đến giờ từ hội chị em trong group. Nãy giờ xem hơi nhiều góc máy hao thật thì chúng ta hãy cùng đến phần dành cho các bạn học sinh sinh viên như thường lệ. Góc máy này đến từ bạn Khang Nghiêm và chỉ nhìn sơ qua thôi nhiều bạn sẽ tưởng rằng đây là một góc máy đắt tiền vì trông nó khá ấn tượng. Tuy nhiên thì bí mật của bạn lại chỉ nằm ở cách lựa chọn trang thiết bị, trang trí góc máy một cách hợp lý khiến cho nó trở nên đồng bộ và đẹp hơn nhiều. Ngoài ra thì cấu hình bạn Khang sử dụng cũng rất là đơn giản với chip i3 4160, RAM 8GB và card đồ họa 1050. Mặc dù vậy thì để cho góc này hấp dẫn hơn thì chủ thất nên phải chụp ảnh sao cho đẹp và nét hơn một chút. Nhưng ảnh bạn Khang gửi về cho mình chất lượng không được ổn cho lắm. Và chúng có một điểm chung đó là ảnh nào cũng thấy góp mặt một cái bình xịt Jumbo. Không biết bạn Khang có sử dụng cái này để hít hà tăng trình độ chơi game hay không mà lúc nào cũng phải để kè bên cạnh. Rất cảm ơn Khang đã tham gia chương trình và chúc bạn qua được môn hóa. Góc máy tiếp theo của bạn Hà Thanh Tuấn cũng là một góc sắp xếp các đồ dùng và thiết bị rất hợp lý. Với phòng trọ chỉ có diện tích là 8m², nhưng bạn Tuấn đã tìm ra cách làm thế nào để thể hiện hết đam mê của mình nhưng vẫn đảm bảo tính gọn gàng và ngăn nắp. Bạn Tuấn có một niềm đam mê đặc biệt về cây cảnh, thế nên là chúng ta có thể thấy rất nhiều loại cây ở khắp mọi nơi, từ giá sách cho đến treo trên tường. Ngoài ra thì để cho tường đỡ bị trống thì bạn cũng treo lên đó những bức ảnh tự mình chụp và tâm đắc nhất. Về phần góc máy thì do nhu cầu không quá cao, thế nên Tuấn cũng trang bị cho mình một cấu hình tương đối cơ bản, phục vụ cho sở thích chụp ảnh và game thiết lập tầm trung. Với CPU AMD Ryzen 3 1200, main MSI B350 Gaming và VGA MSI GTX 1050 Ti. Cùng với đó thì chúng ta sẽ có bộ gear huyền thoại là bàn phím cơ Razer và chuột Full Length. Cảm ơn bạn Tuấn rất nhiều với góc máy rất đáng để nhiều bạn sinh viên học hỏi nếu có một góc máy đẹp trong khi chỉ sở hữu một nơi ở có diện tích nhỏ. Bàn thờ gaming có lẽ vẫn đang làm xu thế rất được yêu thích, chẳng thế mà góc của bạn Lê Thành Đạt nhận được lên tới 800 likes. Và theo mình nghĩ thì nếu như bạn Đạt thường xuyên tắt điện phòng và sử dụng máy tính trong khi bật cái hệ thống đèn LED này lên thì đôi mắt của Đạt sẽ lên bàn thờ thật luôn. Nói vui vậy thôi chứ chả ai dạy gì mà làm vậy cả. Và hệ thống này chắc chỉ bật lúc Đạt rủ các bạn đến nhà quẩy mà thôi. Mặc dù khoác trên mình lớp áo RGB loè loẹt nhưng góc máy của Đạt cũng rất đáng cho các bạn học sinh tham khảo với cấu hình cực kỳ tinh tế nhưng vẫn đủ nhu cầu cho học tập và giải trí với CPU G4560, VGA Gigabyte GT130, 2 thanh RAM 4GB Hyper Fury. Tất cả được gắn trên con main ASRock H110M. Về bàn phím thì bạn sử dụng con Razer GS2 và chuột thì là Full Length L102. Rất tình cờ thì hôm nọ mình cũng gặp bạn Đạt ở ngoài nhưng mà quên mất lại không chụp ảnh cùng bạn trước khi bạn chuẩn bị đi mổ mắt. Rất cảm ơn bạn Đạt đã tham gia chương trình. Vậy là chương trình của chúng ta sắp bước tới giai đoạn đau thận về hai góc máy cuối cùng. Các bạn hãy nắm thật vững thận của mình và hãy cùng xem hai góc máy ngay sau đây. Nói thật thì với góc máy của bạn Phan Hưng thì mình thấy không giống game thủ cho lắm mà nó giống góc của một dân chơi hơn. Mà cũng không biết là cái tên của bạn có liên quan gì đến tập đoàn Phan Thị hay không. Khi mà góc chơi game của bạn đậm chất ăn chơi, đập vào mắt chúng ta chắc chắn là 3 chiếc đồng hồ treo trên tường, một ở giữa là Apple Watch và hai cái ở hai bên là của Seven Friday mà hình như mỗi chiếc có giá khoảng từ 20 cho đến hơn 30 triệu Việt Nam đồng. Ngoài ra thì ngay bên dưới chúng ta có một giá để rượu chủ thớt giúp tăng độ tập trung khi chơi game. Ngoài ra thì chúng ta sẽ còn thấy một con iPhone 10 mà được rất nhiều người ao ước trên cái giá này. Vậy thì có lẽ ở riêng khu vực phía bên trái này thôi đã có giá trị cả 100 triệu đồng rồi. Và vì là một góc chơi bời là chủ yếu thế nên bạn Hưng cũng không nâng cấp cỗ máy làm gì khi mà đã có một cấu hình rất tốt, mặc dù hơi cũ với i7 4770K, RAM 16GB, card đồ họa GTX 980 Ti và màn hình 34 inch UC98. Ngoài ra bạn Hưng có một khu vực khác chuyên để chơi game với PS4 và một TV Samsung rất bự kèm với dàn loa LG chất lượng cao. Rất cảm ơn bạn Hưng với góc máy đầy chất chơi. Cuối cùng thì chúng ta sẽ đến với nhà vô địch của tháng này và khó có từ nào có thể diễn tả được vì thực sự bạn Lê Văn Đạt đã đầu tư rất nhiều góc máy này. Không chỉ tiền bạc mà còn cả tâm huyết và công sức. Và đây là lần đầu tiên có một thí sinh gửi cho mình video về cả quá trình thực hiện góc máy. Và chỉ cần xem video thôi, các bạn đã biết chủ thớt kỳ công như thế nào rồi. Bắt đầu từ việc tháo toàn bộ linh kiện trong cây ra và lắp nó vào trong một tấm gỗ để có thể thực hiện ý tưởng PC treo tường. Giây phút dùng bình nhất chắc chắn là lúc hệ thống của bạn Đạt được khởi động và sáng đèn. Về cấu hình do nhu cầu công việc là chủ yếu, thế nên bạn Đạt cũng không lựa chọn những linh kiện quá mới mà chúng ta sẽ có. CPU Intel Core i7 6800K,
main Gigabyte X99, RAM chúng ta sẽ có bộ RAM Reskill Trident G với 2 thanh 8GB, cùng với đó thì VGA là 980 Ti. Ngoài ra thì do là một nhiếp ảnh gia thế nên bạn cũng sở hữu những con màn hình khủng nhất, một con Dell U2414H và hai con Dell U2417H. Tuy nhiên về mặt gaming gear thì hệ thống này có vẻ khá thọt khi mà chúng ta chỉ có là bàn phím cơ Full Length SM690 và con chuột Mission M940. Ngay sau đây chúng ta hãy cùng xem nốt video về góc máy của bạn Đạt. Chúc mừng bạn Đạt đã cực kỳ xứng đáng với chức vô địch tháng 11 của cuộc thi. Và vừa rồi các bạn đã xem 10 góc máy đẹp nhất Việt Nam tháng 11 tại group Việt Nam Gaming Show. Và nếu như các bạn muốn tham gia cuộc thi tháng 12 thì có thể truy cập ngay tại group, mình để link trong phần mô tả, hoặc là các bạn có thể gõ từ khóa Việt Nam Gaming Show lên thanh tìm kiếm ở trên Facebook. Các bạn có thể nhìn thấy nhóm và join vào đó. Giải thưởng của tháng 12 sẽ vẫn như thường lệ, vẫn là một cúp pha lê, cùng với đó là một phần thưởng đến từ nhà tài trợ. Và phần thưởng này chắc chắn sẽ có trị giá từ 3 cho tới 5 triệu đồng. Nếu như các bạn thấy video này hay và muốn bạn bè của mình tham dự, hoặc là muốn người thân gì đó tham dự, thì hãy chia sẻ ngay video này lên Facebook, lên trang cá nhân, lên bất kỳ những thứ gì các bạn có, để người thân các bạn có thể biết đến cuộc thi này và biết đến group Việt Nam Gaming Show. Như thường lệ thì đừng quên bấm like và có bình luận gì thì hãy comment ở ngay bên dưới. Hãy bấm nút theo dõi Playzone TV để đón xem thêm nhiều video hấp dẫn hơn nữa. Mình là Dương Dũng và đây là Playzone TV. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp.